Chào bạn Lyly. Ngày đó mình buồn quá hả con? Một mình buồn quá hả? Đi chơi mẹ cho nó vui hả? Lên, này con. Chơi này, đánh, đánh, đánh. Nè, nè. Con kêu bà mẹ bọn của bông đi nha. Để mẹ xếp đồ cho xong nha. Theo. Ôi. Xuống dưới chơi coi, xuống dưới chơi đi nha. Thôi đi ngủ nha, giỏi nha. Chưa đi con, đã nha.